like Tweed described yesterday, but they won't stain with S100. They'll stain with cytokeratin 7. Như chúng ta thấy đây, nếu như chúng ta xem đây là cái lớp đáy của cái bì, cái hình này nó hơi đảo ngược, thì chúng ta trên này chúng ta thấy có một số các tế bào lớn, và các cái tế bào này nó rõ ràng là các tế bào giống như tế bào Paget, nhưng mà của bác sĩ thì nói ngày hôm qua. Tuy nhiên các tế bào này thì nó không dương tính nhé, H100 mà nó dương tính với CK7. Right here is just cancer. It's got a high nuclear cytoplasmic ratio, it's pleomorphic appearing, it's no longer that very uniform looking, and it's got an infiltrative kind of growth pattern. Cancer. Còn cái trên này thì như chúng ta thấy rõ ràng nó là ung thư, đấy là cái tỷ lệ các cái tế bào nhân vào tương nó rất là cao, rồi nó xâm lấn và tế bào nó ra hình thái. And if you look carefully, you can see areas that look like little gland formation. So it's adenocarcinoma. Và nếu chúng ta nhìn kỹ thì chúng ta có thể thấy một số hình đó, cái cấu trúc giống như ống tuyến, và đây rõ ràng đây là một cái adenocarcinoma. If you're not sure, a cytokeratin 7 is always positive. Nếu các bạn không chắc chắn thì có thể gọi với CK7 và cái này luôn dương tính. And for those of you who like high power objectives, you can make the cells big and you can see mitoses and all kinds of nuclear pleomorphism and atypia. Nếu các bạn muốn nhìn ở vật lý cao thì chúng ta sẽ thấy được rất nhiều nhân chia và nó hình thành và cái đa hình thái của nhân tế bào. Okay, now I'm going to show you exactly the same thing. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem cái giống hệt như vậy. Hydradenomas have a slightly different clinical presentation, and this can help us with making the diagnosis. Cái u tuyến mồ hôi này thì nó chỉ có cái lâm sàng nó hơi khác biệt một chút, và nó là cái manh mối giúp cho chúng ta tới cái u ống tuyến lỗ tuyến mồ hôi. Though to be perfectly honest, not very much. Và thật sự ra thì nó không có nhiều lắm, khác biệt không nhiều lắm. The clinical appearance of a hydradenoma is a bump. Bump, just a lump, a nodule. Về mặt lâm sàng thì cái u tuyến mồ hôi này nó chỉ là các cái khối ở trên da. It can happen anywhere on your body. Có thể gặp ở bất kỳ chỗ nào trên cơ thể. And what's important and different than a poroma is that it has no surface change. It's deep down. Có một điều đặc biệt khác với cái u poroma là cái u này nó không thay đổi gì bề mặt, mà nó nằm sâu bên dưới. Just a bump, just a nodule. Nó chỉ là một cái khối thôi. So what do we see? Instead of growing down from the surface, in the middle of the reticular dermis, we have a well-circumscribed nodule. Thay vì nó phát triển từ trên xuống dưới thì chúng ta thấy có ở trong cái lớp giữa lớp chân bì nó có một cái khối rất là tròn, có ranh giới rõ. What's important is that these nodules can go into the subcutaneous fat. That's okay. That's still not malignant. That's still very benign. Cái khối u này có thể phát triển xuống cái lớp mỡ dưới da, nhưng mà như thế vẫn là ok, vẫn chấp nhận được, và đấy không phải là cái dấu hiệu của ác tính, xuống cả mỡ dưới da vẫn không phải được đánh giá là chấp nhận. Everything else I'm going to say about a hydradenoma is exactly the same thing as I said about a poroma. Còn tất cả những cái gì mà tôi nói về cái u tuyến mồ hôi này thì nó hoàn toàn giống với những cái mà tôi đã nói về u poroma. This is a large cell eccrine tumor. Small, round nuclei for the most part, each of them surrounded by lots of cytoplasm. Nó là các cái u gồm các cái tế bào mà có vào tương tròn, tương đối tròn nhỏ, và xung quanh là có vào tương rất là rộng. If you look in textbooks, you'll see nodular hydradenoma, clear cell hydradenoma, all different things. None of them make any difference. It's just pathologists adding descriptors for the sheer joy of adding descriptors. Và nếu mà chúng ta nhìn vào trong sách
giáo khoa ấy, thì chúng ta sẽ thấy rất nhiều các cái tên về cái u tuyến mồ hôi này, và như là u tuyến mồ hôi tế bào sáng rồi nọ tên kia, thì nó tất cả các tên đấy không có ý nghĩa gì cả, mà nó chỉ là các cái thuật ngữ mô tả của chính do các bác sĩ giải phẫu bệnh người ta tạo ra để người ta mô tả. A pattern that you will see often is the clear cell change. And the clear cell change is simple. There's lots of glycogen in the cytoplasm. It makes the cells appear relatively clear. It means nothing. Và chúng ta có thể thấy các cái biến đổi tế bào sáng, tức là các cái bào tương nó sáng lên, thực ra là do nó cái tế bào nó chứa nhiều glycogen trong bào tương mà nó chẳng ý nghĩa. The reason to recognize it and the reason to mention it is because it could make you think of a renal cell carcinoma or something like that. So it's good to know that there's a totally benign primary skin tumor that could look something like a renal cell carcinoma. That's not. Lý do duy nhất mà chúng ta nhắc đến cái biến đổi tế bào sáng đấy là vì nó có thể là cho chúng ta nghĩ đến di căn của cái ung thư thận tế bào sáng đến ra, thì cái việc mà chúng ta nhận biết được trong da nó có một cái loại u như này, nhóm u như này, đấy là để chúng ta chẩn đoán phân biệt với cái di căn. Now, if the world were a perfect place, choromas would always start at the top and go down. Hydradenomas would always start in the middle and not go all the way up. But the world isn't a perfect place. And so sometimes they do connect up to the surface. It doesn't matter. Như tôi đã nói thì là cái u coroma nó phát triển từ trên xuống dưới, còn cái u tuyến mồ hôi adenoma thì nó phát triển từ trung bì. Thế nhưng mà nó thường là đại bộ phận nó không phát triển lên đến thượng bì, nhưng mà có một số trường hợp thì nó vẫn phát triển lên trên thì cũng không có ý nghĩa gì cả. So here we have a tumor that is very sharply circumscribed. A big nodule. Here's the epidermis. It starts in the reticular dermis, and it's a nicely sharply circumscribed nodule with large cystic spaces that contain secretion. Đây chúng ta thấy có một khối u rất lớn, có ranh giới rất là rõ. Và bên trên này là cái đất thượng bì vẫn còn tồn tại. Đây chúng ta thể thấy một số các cái nang mà chứa chất hoạt chiết. Further, I think you can see that there's a lot of cytoplasm separating the nuclei. It's a relatively pale staining tumor. Why is it pale? Because it's got a low nuclear to cytoplasmic ratio. It's a large cell tumor. Và chúng ta thấy rằng là cái tế bào này, cái khối u này nếu mà chúng ta nhìn thì tương đối thấy nó nhạt màu. Lý do nó nhạt màu là do cái tỷ lệ mà nhân trên bào tương nó thấp, bào tương nó chỉnh. The important thing is to note this. It doesn't matter how big, it doesn't matter how deep. Big a little bit, deep not at all. It's that it's got a very sharply, well demarcated margin. It doesn't infiltrate. Cái điều quan trọng đấy là chúng ta phải nhìn cái ranh giới của cái khối u. Cái khối u này nó lớn không quan trọng, ít rồi, có một ít giá trị thôi, còn sâu cũng không quan trọng, mà cái quan trọng nhất là nó có một cái ranh giới rất là rõ. Again, notice the cystic spaces with secretion, and notice that there's a lot of cytoplasm. Đặt lại để chúng ta có thể nhìn thấy một số các cái nang và có cái bào tương, các tế bào bên dưới bào tương rất là rộng. And as we go up to higher magnification, you'll notice that some of the cytoplasm is pale, almost to the point of becoming clear. Và nếu ở kính lớn hơn nữa thì chúng ta thấy rằng là các cái tế bào nó càng nhạt màu hơn, trong một số trường hợp thì chúng ta thấy gần như là biến mất. If you do a PAS stain, it will be very positive, but you don't need to do it because it's always going to be positive. Nếu chúng ta gọi một PAS thì 100% cái trường hợp này nó sẽ dương tính, và chúng ta thực sự ra gọi thì lúc nào cũng dương tính nữa. But the important thing is to notice lots of cytoplasm and very bland cytology. Một cái điều rất là quan trọng đấy là cái u này nó có bào tương rất rộng và cái tế bào trông rất là mỏng. There is also a malignant variant of a hydradenocarcinoma. These are rare. Cái
biến thể của cái dạng ác tính của cái u tuyến mồ hôi, đấy là carcinoma tuyến mồ hôi. Đây là những rất hiếm gặp. Different than the porocarcinomas, which arise from long-standing poromas, these usually arise de novo as malignant tumors. Nó khác với cái u poroma là nó sinh ra từ nó xuất hiện ở trên một cái u poroma lành tính tồn tại lâu rồi. Còn cái cái carcinoma tuyến mồ hôi này thì nó thường là xuất hiện nguyên phát. These are bad. They have a high rate of metastasis and a very high rate of death. Something like 60% of these metastasize. Đây là cái u rất xấu thì có tỷ lệ di căn và tỷ lệ chết rất cao, cái tỷ lệ di căn lên đến 60-65%. The rest of this slide is a description of cancer. Phần còn lại của cái slide này tôi muốn trình bày đấy là các cái tiêu chuẩn để chẩn đoán cái ung thư. The field of dermatopathology, a cynical commentary, exists in large measure based upon its incredibly esoteric nomenclature, which no one else can understand. And you know what? It doesn't need to be that way. This is just cancer. It's cancer arising from the eccrine structures. And the features are cancer just like any other organ in the body. When we describe cancer, there's nothing unique about this. It's just cancer. Như chúng ta biết thì các cái nhà giải phẫu bệnh, các nhà giải phẫu bệnh người ta nhiều khi chúng ta làm việc rất là vô nghĩa, chúng ta mô tả ung thư. Thực ra thì nó chẳng khác biệt gì so với tất cả các loại ung thư khác. One of the things in the skin is when you see zonal necrosis, an area that is completely necrotic, it's really hard to think of a benign tumor in the skin that has that. Có một điều đặc biệt đối với chuyên gia bệnh học da liễu đấy là nếu mà chúng ta nhìn thấy trong một cái khối u mà có các cái ổ hoại tử thì rất khó để mà nghĩ rằng đấy là một cái u lành tính. Tức là nếu mà có hoại tử thì chúng ta phải rất là cẩn thận. When you're scanning a tumor like this, a hydranoma, and you're trying to figure out is it benign or is it malignant, this might be a little bit of a tip-off that it's starting to look invasive right here. The nuclear cytoplasmic ratio, a little bit higher, not as uniform looking, the kinds of things you would normally look for. Stop right there when you see that. When you see zonal necrosis, it's not benign. Khi mà chúng ta nhìn thấy một cái u tuyến mồ hôi như này, thì khi mà chúng ta nhìn lên vật kính nhỏ thì toàn bộ thì chúng ta có thể thấy một cái vùng như này thì chúng ta có thể nghĩ là nó có thể có cái nhành xâm lấn. Thế còn lại cái tỷ lệ nhân với tế bào nó có thể là hơi tăng một chút, trông nó hơi không thuần nhất, không đồng đều lành tính giống như cái nhưng mà nếu đặc biệt là nếu chúng ta nhìn thấy một cái ổ hoại tử như này thì chắc chắn không phải là u lành nữa. And this is an important distinction to make, because a hydranoma is a completely benign tumor that needs no further anything, and this one has a high chance of killing the patient. Khi mà cái này nó rất là quan trọng, bởi vì là nếu như với cái u tuyến mồ hôi thì cái poroma thì chúng ta gần như không phải làm gì, nó là hoàn toàn lành tính và bệnh nhân chỉ cần bỏ hết không lấy. Còn với cái u carcinoma tuyến mồ hôi này thì nó có thể giết chết bệnh nhân. When you start to look at higher magnification, I think you see the usual features of cancer: nuclear pleomorphism, atypia, high nuclear cytoplasmic ratio, mitosis, cancer. Nếu như chúng ta nhìn vật kính lớn hơn thì chúng ta có thấy đầy đủ các cái tiêu chuẩn của cái tế bào học của một cái tế bào ung thư như là nhân đa hình thái, tỷ lệ nhân trên nguyên sinh chất tăng, rồi nhiều nhân chia, and the necrosis. và có hoại tử. Okay, so go back to that dermatopathology textbook. I think I just covered about 50 pages. Quay trở lại với sách giáo khoa về của bệnh da liễu thì tôi nghĩ rằng là tôi vừa mới qua một cái tổng khoảng 50 trang sách cho các bạn. You can get very, very picky and precise and all of that, but none of it has any prognostic information. So if you just keep this in perspective, it's really not that difficult. Trong sách thì nó có rất nhiều thông tin, rất nhiều chi tiết, thế nhưng mà thực sự nó không có nhiều cái ý nghĩa về giá trị tiên lượng. Cho nên là nếu như các bạn chỉ cần nhớ được những chừng
chừng lý thông tin từ nãy giờ tôi nói thì nó đã là rất là kỹ thuật rồi. Okay, now there are two tumors that don't look anything like the three we just talked about that I call small cell eccrine tumors. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái u mà tôi nó không hề giống với những gì mà tôi đã nói rằng đây là cái u tế bào nhỏ. These are a spiradenoma and a cylindroma. Đây là hai cái u cuộn ngoại tiết và u trúc. Again, our clinical colleagues can be very, very helpful here in that spiradenomas are small dermal tumors that usually occur in young people that are painful. Cũng như trước thì các cái bác sĩ lâm sàng da They liễu hurt. giúp rất hữu ích giúp cho chúng ta trong cái chẩn đoán cái này. Đây là cái u mà nó hay gặp ở những người trẻ tuổi thôi và nó gây đau. Our dermatology colleagues, when they're learning dermatology, have a list of dermal tumors that are painful. Khi mà các bác sĩ da liễu học về da liễu thì người ta có một loạt các cái u mà nó gây gây đau. And so when they send us something, they'll have a list. They'll say, could it be a neurolymoma? Could it be an angiolipoma? Could it be a glomus tumor? Why would they think that? Because it's a dermal tumor that hurts. Và khi mà người ta gửi cái bệnh phẩm cho chúng ta thì người ta đưa một loạt các cái danh sách này mà người ta hỏi chúng ta là liệu nó là cái u, có phải là u mỡ mạch hay là các cái u sơ thần kinh hay là không? Bởi vì lý do người ta hỏi đấy là bởi vì đây là cái khối u chân bì mà nó gây đau. So, when you get a skin biopsy and they said this hurts, think spiradenoma. Và khi mà chúng ta có một cái khối u nhận được cái bệnh phẩm có khối u như thế này và nó gây đau thì chúng ta nên nghĩ đến cái cuộn cái mồ hôi. Hard to see, but it's just a small little nodule. Nó có nhìn thấy chúng ta thể thấy được các cái khối cái cục bên đỏ này. It's okay. Thank you. Okay. So, a dermal nodule, not in the epidermis, in the dermis, well-circumscribed nodule, dark blue. Why dark blue? Small cells, lots of nucleus, not very much cytoplasm. Và trên hình ảnh thì chúng ta sẽ thấy đây là một cái khối u, nó như một khối cục, một cái cục nằm ở trong bì. Bì nó có màu xanh đen. Nó xanh đen là do cái tế bào nó nhỏ và tương nó ít, nhân nhiều thì nó sẽ là khối u màu xanh. There will be some fibrosis around and within these dermal nodules. Nó có thể có cái hiện tượng sơ hóa xung quanh cái khối u này. Now, all the textbooks start to talk about two cell types, smaller cells and then slightly larger cells. I can tell you that in the same 27 years, I have never stopped to pay attention to the two cell types. I'm sure they're there, but I have no idea, other than understanding the biological behavior of these things, why anyone would spend any time looking for these two cell types. Trong như quay trở lại với sách giáo khoa thì người ta luôn luôn đề cập đến trong cái khối u này có hai loại tế bào. Đấy là loại tế bào nhỏ đậm hơn và một cái loại tế bào lớn hơn một chút. Như tôi đã nói là trong vòng 27 năm tôi làm, tôi vẫn liên tục chú ý đến cái chuyện này, nhưng mà thực sự ra thì nó có ý nghĩa hay không thì tôi không. You can sometimes find little ductules with a PAS or a CEA or a cytokerith 7, but it's rarely necessary. Chúng ta có thể các cái khối u để dương tính với PAS, CEA hoặc là CK7, thực ra nó không cần thiết. I didn't mention this with the large cell group, but it's there as well. All eccrine tumors have lots of reduplicated basement membrane, which is type 4 collagen, which gives you these eosinophilic bands throughout the tumor. Sorry, can you say it again?
Type 4 collagen, Yeah. which is the basement membrane type of collagen, is very abundant in all eccrine tumors, and it's a nice feature to look for to make you think, oh, that's probably eccrine. Trong nếu u tuyến ngoại tiết ý, thì kể cả u tuyến mồ hôi ở phía trước cái furrow và cái u tuyến mồ hôi này thì nó có một cái tức là có cái tăng sinh của collagen type 4, nó tạo thành các cái dải ở xung quanh cái tế bào u, và cái đấy là cái hình ảnh đặc trưng giúp cho chúng ta nhận ra. In long-standing spiroadenomas, there can be very, very rarely malignant degeneration. And guess what the appearance is? It looks like cancer. Cái u cuộn tuyến mồ hôi này nó có thể nó tiến triển ác tính trên những cái u cuộn tuyến mồ hôi lành tính mà nó tồn tại lâu dài. So, at low power, a sharply circumscribed dermal nodule. Ở vật tính nhỏ thì chúng ta thấy có một cái khối nằm ở trong chân bì, ranh giới rất là rõ. It's very, very blue. Nó rất là xanh. There's not much cytoplasm between the nuclei. Chúng ta không nhìn thấy nhiều cái bào tương ở giữa các cái nhân tế bào. So, it would never be a differential diagnosis of a spiroadenoma versus a hydroadenoma. Và như vậy thì không bao giờ chúng ta cần phải đặt ra cái chẩn đoán phân biệt giữa cái u cuộn tuyến mồ hôi với cái u tuyến mồ hôi. In fact, to me, the only differential diagnosis of this tumor, really, being so sharply circumscribed and obviously benign, would be a glomus tumor. Và cái chẩn đoán phân biệt, nếu mà cái chẩn đoán phân biệt duy nhất mà có thể có mà tôi nghĩ đến với một cái u ở trong chân bì ranh giới rõ như này, đấy là cái u glomus, cái u cuộn mạch này. As we get up to higher magnification, you can see what I was talking about, small cells. These do not have lots of cytoplasm surrounding the nuclei, but rather the nuclei are very closely pushed up against each other. Như tôi nói là vì đây là cái u tế bào nhỏ, nhưng ở trong cái độ phóng đại cao hơn thì chúng ta thấy là gần như là các cái bào tương tế bào rất hẹp, các cái nhân tế bào này nó đẩy sát vào nhau. As is characteristic